nay thì mình có hẹn đi cà phê sớm với bạn của mình, cho nên là mình đã phải dậy sớm. Hôm nay mình sẽ mặc một chiếc áo kín cổ cao từ tắm xong hay lông mới nó khác. Lấy chút xanh cái mi của mình. Chỉ miếng màu xanh. Đây là cái bãi chiến trường khi mình make up xong. Mình đã make up xong rồi mọi người ơi. Nhưng mà có một vấn đề vừa xảy ra là mình đã làm miếng cushion lên cái áo của mình, cho nên là mình đã phải thay một cái áo khác. Lúc nào cũng vậy luôn. Hình như là trời bắt đầu mưa rồi mọi người ơi. By the time I cry, I build your walls around me. Feel my feet above the ground. Hand of God deliver me. Hôm nay tụi mình đến một quán cà phê khá là xinh ở quận 1 với mọi người. Nói chung là cái không gian quán của nó khá là nhỏ thôi nhưng mà rất là thích. Feisty young time, Alexander's love by riverbed has dried. Shall I find no other? Oh, woe is me. I'm running like a plover. Trace the patterns in your steps. Reflections what you might have meant. Jealousy or envy, doesn't matter, they're both easy. And every time I reach for you, I stop myself so you don't have to. Scared of being dependent, shut you out in my resentment. And this tension ties me up. Hello, xin chào mọi người. Bây giờ là tầm 23 giờ gì đó rồi, mình vừa mới ngủ dậy. Mình vừa mới khuấy một cốc trà tách nhỏ để mình vừa học vừa uống. Xin cho mọi người coi con muối đang nằm ở cạnh. Không biết luôn tại sao lại nằm một cục như thế này. Bây giờ thì mình sẽ ngồi học đến tầm 5-6 giờ gì đó. Khi mà bạn của mình xong việc thì bạn của mình sẽ chở mình đi mua đồ rồi ghé D2 ăn bánh tráng trộn. Tại vì mình thèm cực kỳ luôn. Nếu như mà cả một tuần này mình không có định để đi ăn. Ok. Oh, to see without my eyes, the first time that you kissed me. Hello mọi người, bây giờ mình sẽ đi ra ngoài để dặn bát, chắc là mình sẽ đi mua đồ, sau đó thì đi ăn bánh tráng trộn. Đây hôm nay mình mặc một chiếc áo màu đen như thế này và ở dưới thì là một chiếc quần trắng. Ok, let's go. Trời ơi, hào hứng lắm mọi người ơi. What a woman can do when she believes.
succeed. Only gain is speed. Không kịp bạn làm hết sức cho mèo nè. Đây, hiện tại thì mình có một con bí mèo nữa nhưng mà không biết làm sao để xử lý. Cái chị này nãy giờ chị khè hoài luôn đó mọi người. Đó. Thôi bớt giờ. Đây là đồ ăn của muối mà mình đã lấy qua kia bỏ chứ không để cho muối thấy mùi được. Không có chị vô, hôm nay mình đã tắm cho nó rồi. Đây mọi người ơi, thanh niên rất là khì bạn. Xong cái muối khì thì con bé này nó cứ nhảy qua cái này luôn mọi người ơi, mình cho mình xem nè. Đây nó sẽ nhảy lên cái thanh ở dưới này rất là nguy hiểm luôn, nhưng mà không biết làm sao nữa, nó cứ nhảy đi nhảy lại hoài. Còn con muối thì cứ khì. Mình cái màu đỏ không thì lạ vậy. Bây giờ mình sẽ khui cái hộp nến của trà ra. Mặc dù mình còn 2 hộp nến nhưng mà mình vẫn thích khui ra. Và tối hôm nay mình sẽ đốt mùi này. Mùi nến này Vy chưa đốt cho mình thấy được chị. Giống như cái mùi nhà của mình. Bye bye mọi người. Good night. Lord, I no longer believe. Drowned in living water. Hello, xin chào mọi người. Sáng hôm nay khi ngủ dậy thì trời khá là âm u ấy. Bây giờ thì mình sẽ có một cuộc meeting với các bạn trong nhóm nghiên cứu khoa học của mình. Chắc là bây giờ mình sẽ ra khuấy một cốc cà phê để uống. Sáng hôm nay ngủ dậy thì mình tự dưng lại thèm bánh mì mọi người ạ. Cho nên là bạn của mình vừa mới đi mua cho mình rồi. Bây giờ mình sẽ đi khuấy cà phê, sau đó họp rồi nấu ăn. Ok. Trace the patterns in your steps. Reflections what you might have meant. Jealousy or envy doesn't matter, they're both easy. And every time I reach for you, stop myself so you don't have to. Scared of being dependent, shut you out in my resentment. And this tension ties me up. One hand reaching for the gun. To the sky, you see. Hello mọi người, bây giờ tụi mình bắt đầu đi đây. Hôm nay mình mặc một chiếc váy dài thoải mái. Sao bao tia nắng không chiếu trong lòng.
nhịp đập trong tim ngân lên từng âm vang. Còn một lần nào đó thật gần vậy quá em tiền lúa và thời gian đi qua ai